Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay Hana xin giới thiệu với cô bác, anh chị và các bạn cách làm đơn giản món bánh bò bông của người Hoa. Bánh không cần men, không cần trứng mà vẫn bông xốp và rất là mềm mịn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, Hana xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Để làm bánh, trước tiên mình sẽ lấy 220ml nước lạnh cho vào tô. Thêm 120g đường cát. Mình sẽ khuấy đều cho tới khi đường tan hết. Thêm vào 13ml giấm trắng, mình sẽ khuấy đều. Giấm làm cho bánh nở bong xốp hơn. Mình sẽ rây vào 250g bột làm bánh bao, 50g bột tàn mì, 10g bột nổi. Bột làm bánh bao sẽ giúp cho bánh nở xốp và mềm mại hơn. Nếu không có, cô bác, anh chị và các bạn mình có thể sử dụng bột mì số 8. Mình sẽ trộn cho hỗn hợp này thật là kỹ. Sau đó mình sẽ thêm vào 35g mỡ heo. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không thích xài mỡ, mình có thể sử dụng dầu ăn cũng được. Nhưng bánh sẽ có mùi vị không bằng. Mình sẽ sử dụng cái phối lòng đánh trứng để trộn bột. Mình vừa trộn, mình vừa đánh bột khoảng 5 phút cho hỗn hợp này thật là mịn. Hỗn hợp bột đạt là không đặc quá mà cũng không lỏng quá. Cô bác, anh chị và các bạn mình có thể vẽ số 8 giống như Hana là bột đạt. Cho bột vào một cái túi bắt kem sẽ giúp cho cô bác, anh chị và các bạn đổ bột ra khuôn một cách dễ dàng. Để cho bánh nở xốp và bông hơn thì mình chỉ cho bột vào khoảng 2/3 khuôn là được. Mình đừng có cho đầy quá hoặc là cho ít quá thì bánh nở sẽ không đẹp. Để cho bánh nở đẹp hơn thì mình sẽ dùng một cái cây tăm nhọn và mình sẽ gạch chữ thập lên mặt bánh. Mình sẽ để cho bột nghỉ khoảng 10 phút. Trong thời gian đó, cô bác, anh chị và các bạn mình sẽ đi bắt một xửng nước sôi để hấp bánh. Bánh này cô bác, anh chị và các bạn mình sẽ hấp lửa thật lớn. Khoảng 8 phút thì bánh chín. Và đây là thành phẩm cuối cùng, bánh của Hana hấp được 8 phút. Bánh nở bông rất là cao và rất là xốp. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích những gì Hana chia sẻ, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều hạnh phúc. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại lần sau.